Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một mã switch Sitco rất là nhỏ gọn. Nó là mã C1003-8T-E-2G chuyên dùng cho các cái hệ thống doanh nghiệp nhỏ như là các cái chuỗi cửa hàng bán lẻ này, các cái hệ thống trung học phổ thông hay là khách sạn hay là văn phòng nhỏ với quy mô từ vài chục cho đến vài trăm thiết bị. Mã này thì sẽ được dùng để mà thay thế cho dòng CBS 350 cũ. End of sale rồi. Thì đây mình mở hộp cho các bạn xem ở bên trong này. Đây là thiết bị của chúng ta. Đó. Và với dòng C1003 này thì đã được nâng cấp về phần cứng mạnh mẽ hơn so với lại dòng CBS cũ. Đấy là dòng C1003 này thì sẽ có CPU ARM Dual Core, trong khi CBS 350 thì chỉ sử dụng CPU một core thôi. Và RAM của dòng C1003 thì cũng được nâng cấp lên 1GB, gấp đôi so với lại dòng CBS cũ. Cho nên là thiết bị này sẽ có khả năng xử lý nhanh gấp đôi so với lại dòng CBS 350 cũ. Và một số các cái thông số so sánh thì các bạn có thể xem ở trong bảng mình để trên màn hình nhé. Và với thiết bị này thì chúng ta sẽ sử dụng ở trong một số các cái trường hợp như là ví dụ mà dùng làm switch access thì để kết nối xuống các cái thiết bị người dùng như là máy tính này, máy in này hoặc là server NAS, các cái thiết bị mà không yêu cầu cấp nguồn PoE. Thứ hai là chúng ta có thể dùng để mà làm switch core hoặc là switch distribute để mà kết nối tới các cái hệ thống switch access khác ở trong mạng. Và switch thì hỗ trợ interface VLAN cũng như là static root, cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể dùng switch để mà làm gateway cho hệ thống mạng LAN ở bên dưới. Ngoài ra thì switch cũng hỗ trợ cả tính năng DHCP server để mà có thể cấp IP cho người dùng trong mạng nữa. Ok, sơ sơ một chút vậy thôi. Còn ở đây thì có một cái hộp phụ kiện này, mình sẽ bóc ra cho các bạn xem ở bên trong có gì nhá. Thì đây là cái đế cao su để chúng ta có thể là gắn ở phía bên dưới của switch khi mà đặt trên các cái bề mặt như là bàn làm việc chẳng hạn, để mà nó chống trơn trượt hoặc là xê dịch cho switch trong quá trình mà sử dụng. Tiếp theo thì ở đây có một cái adapter nguồn này, và dây nguồn này là DC nhá. Đây thì có một cái bộ vít nở nữa để chúng ta có thể cố định thiết bị vào trong cái tủ rack chẳng hạn. Ok, giờ thì chúng ta sẽ xem đến thiết kế mặt trước. Ở mặt trước thì switch sẽ có đầu tiên đó là một cái nút reset ở đây. Và khi mà cần khởi động về cái cấu hình ban đầu của nhà sản xuất thì chúng ta có thể nhấn giữ cái nút này trong khoảng 16 cho đến 20 giây thì nó sẽ khôi phục lại cái cấu hình mặc định ban đầu. Tiếp theo thì sẽ có hai cái cổng console ở bên cạnh này được đánh dấu màu xanh dương này. Thì đầu tiên là cổng USB Type-C, thứ hai là cổng RJ45 console, dùng để chúng ta có thể là cấu hình CLI cho switch. Phía bên trên cổng console RJ45 thì sẽ là một cổng USB 2.0 này để chúng ta có thể upgrade firmware hoặc là copy file cấu hình hoặc là backup cho switch. Ở đây thì sẽ có 8 cổng RJ45 1GB này, và 8 cổng này thì sẽ không hỗ trợ PoE các bạn nhé. Trong trường hợp mà cần sử dụng thêm nguồn PoE để mà cấp xuống cho các cái thiết bị như là camera hay là IP phone hay là Wi-Fi thì các bạn có thể sử dụng một cái phiên bản khác của mã switch này. Đó là mã C1003-8P-E-2G thì nó sẽ hỗ trợ 8 cổng PoE với chuẩn PoE cộng và có thể hỗ trợ tối đa cấp đó là 30W trên một cổng. Ok, tiếp theo ở chỗ này thì sẽ có hai cái cổng combo này. Hai cổng combo uplink giữa đồng và quang 1GB. Và khi mà sử dụng cổng combo thì các bạn cần chú ý một điều là chúng ta nếu mà cắm vào cổng đồng thì cổng quang sẽ không sử dụng được, và ngược lại nhá. Thì tùy vào cái nhu cầu thực tế mà chúng ta sẽ lựa chọn sử dụng cổng nào cho nó phù hợp. Và các cái mã module đồng hoặc là quang 1GB có thể cắm vào cổng SFP này thì các bạn có thể xem ở trong bảng mà mình để trên màn hình nhá. Và khi mà lựa chọn module thì chúng ta sẽ chỉ cần chú ý về cái khoảng cách xa thì sử dụng module single mode, khoảng cách gần thì sử dụng module multi mode. Và cần lưu ý một cái điều nữa, đấy là cái module nó phải cùng mode với lại dây dẫn quang đang sử dụng ở trong mạng thì nó mới hoạt động được nhá. Tiếp theo thì ở bên mặt hông các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều các cái lỗ tản nhiệt này, bên hông này cũng thế, bởi vì là switch thiết kế theo hình thức đó là làm mát thụ động không có quạt, cho nên là phải thiết kế các cái nhiều lỗ tản nhiệt như thế này để nó giúp làm mát trong quá trình sử dụng, để cho switch không bị quá nóng ảnh hưởng đến cái độ bền cũng như là hiệu suất của thiết bị. Ở mặt sau của thiết bị thì các bạn sẽ thấy là ở ngoài này sẽ có một cái lỗ khóa để mà chúng ta có thể là khóa lại trong trường hợp mà cần bảo vệ thiết bị khỏi các cái nạn trộm cắp.
Tiếp theo thì sẽ là một cái cổng nguồn DC ở đây. Đó, và có sẵn cái adapter nguồn DC đi kèm trong hộp phụ kiện lúc nãy mình có giới thiệu rồi. Ok, về hiệu suất và tính năng nổi bật thì dòng switch này có switching capacity đạt 20 gigabit per second và forwarding rate đạt 14,88 megabits per second. Đây là dòng line rate switching cho nên là các cái thông số này sẽ được tính theo tổng băng thông của số cổng full duplex để đáp ứng được cái tốc độ chuyển mạch theo tốc độ cổng. Về các cái tính năng nổi bật thì switch hỗ trợ Layer 3 interface và Layer 3 static root, cho nên là tất cả các cái cổng này chúng ta có thể cấu hình làm cổng trunk, cổng link aggregation, routing port hoặc là access port đều được. Và trên tất cả các cái cổng này thì switch hỗ trợ cái tiêu chuẩn IEEE 802.3az cho hiệu quả sử dụng năng lượng tối ưu, bằng cách là khi mà cổng không có traffic đi qua thì nó sẽ tự động chuyển về trạng thái sleep, trạng thái ngủ, để mà có thể tiết kiệm được điện năng, và thông thường là khoảng 10W. Và trên dòng C1003 thì có một cái tính năng rất là hữu ích nữa mà trên dòng CBS 350 cũ không có, đấy là tính năng Auto Surveillance VLAN. Đây là một cái tính năng chuyên biệt cho các cái hệ thống camera giám sát. Theo đó thì nó sẽ có cơ chế ưu tiên cho các cái lưu lượng về camera. Thì ví dụ như là một cái camera và một cái máy tính của các bạn cùng một VLAN, thì khi mà máy tính đó bị virus tấn công thì chỉ có máy tính bị ảnh hưởng thôi, còn camera thì sẽ không bị ảnh hưởng gì cả. Với dòng switch này thì tất cả các cái tính năng thì đều được bundle sẵn rồi, các bạn sẽ không phải mua thêm bất kỳ một cái license nào cả. Và toàn bộ các cái phiên bản update thì chúng ta cũng có thể tải miễn phí ở trên trang software.cisco.com một cách trực tiếp luôn, mà không phải thông qua các cái tài khoản của nhà phân phối hay là partner. Đó là rất là mất công. Để mà quản trị switch này thì chúng ta cũng có nhiều cách linh hoạt khác nhau. Chúng ta có thể quản trị bằng cách là dùng các cái cổng console này, RJ45 hoặc là USB Type-C, Telnet, SSH cấu hình CLI cho thiết bị, hoặc là cũng có thể sử dụng giao diện web trực quan dễ dùng, hoặc là có thể quản trị thông qua cloud private hoặc cloud public bằng cái công cụ Cisco Business Dashboard, có thể cài đặt ở trên máy tính hoặc là trên mobile luôn, cũng rất là tiện dụng. Android hay là iOS đều dùng được. Và với phiên bản trên mobile thì hoàn toàn miễn phí, còn với phiên bản trên máy tính thì sẽ được miễn phí tới 25 thiết bị. Cho nên là với các cái hệ thống mà có dưới 25 thiết bị thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng cái công cụ này để mà quản lý tập trung toàn bộ cái hệ thống mạng của chúng ta, rất là tiện lợi. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về switch Cisco C1003-8T-E-2G. Chi tiết các cái thông số kỹ thuật cũng như là tính năng thì các bạn có thể xem ở trong link mà mình sẽ để bên dưới mô tả của video nhé. Và nếu mà có nhu cầu cần tư vấn thêm thì cứ liên hệ với cả CNTV Shop. Và nếu thấy video này hữu ích thì hãy ủng hộ CNTV Shop một like cũng như là follow kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.